Chào các bạn, mình rất vui các bạn đã quay trở lại kênh của mình. Ở video ngày hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái công thức uống nước uống để giảm cân cực kỳ hiệu quả mà nguyên liệu thì vô cùng là dễ tìm và dễ làm. Chúng ta hãy chuẩn bị trà túi lọc các bạn nhé. Chúng ta sẽ cần một trà túi lọc như thế này. Các bạn hãy xé trà túi lọc. Chúng ta thêm nước nóng. Tiếp đến chúng ta cần một quả chanh các bạn nhé. Sau đấy các bạn hãy cho thêm một thìa mật ong. Rồi, chúng ta đã có một cốc nước uống để giảm béo. Cốc nước này đốt mỡ rất là hiệu quả các bạn nhé. Các bạn hãy uống trong cái lúc nước nó còn ấm như thế này. Các bạn uống trước bữa ăn sáng 30 phút. Một ngày các bạn hãy uống một cốc như thế này. Và bạn nào béo phì thì có thể uống một ngày 2 cốc. Các bạn hãy uống liên tục như vậy cho đến khi các bạn đạt được số cân như ý muốn. Video của mình kết thúc ở đây rồi. Tạm biệt các bạn. Chúc các bạn thành công.